giáo sư Shinura rất là hay. Thì tôi xin có hai câu hỏi đối với giáo sư Shinura. Thứ nhất là đối với ca lâm sàng thứ nhất thì thấy là siêu âm cản âm thì phát hiện được khối u kích thước 1 cm. Tuy nhiên CT với cộng hưởng từ thì gần như là không phát hiện ra. Vậy thì câu hỏi là sai số giữa siêu âm cản âm với CT hay cộng hưởng từ đối với những cái khối u tụy nó là khoảng bao nhiêu? Và theo như tôi hiểu là đối với những cái ca kiểu như thế thì tức là nếu như CT hay là cộng hưởng từ tìm thấy khối u thì tức là có khối u. Còn nếu như là không có khối u thì tức là sẽ phải đi làm siêu âm cản âm. Ờ, vâng, nhờ Trang. Professor Susumu Shinura, you have a question from Professor Hong. Uh, in case of you contrast ultrasound to detect the tumor in the pancreatic, and we cannot see in the MRI and CT. And what about the miss rate when you detect the lesion of pancreatic tumor? And how can we overcome this difficult to diagnosis of this disease? Thank you. Thank you for your excellent question. I totally agree with you that especially for detecting a small pancreatic cancer, especially the size of less than 10 millimeter, there are several studies check that sensitivity and specificity in getting the correct diagnosis. It's actually around 70%. It's not that good. Meaning, even though we have all the imaging modalities, such as CT scan or MRI, and also endoscopic ultrasound with EUSTA, still we may miss the lesion. And on the other hand, the growth rate is really high when you have an invasive lesion. So what I recommend is to go back within 3 months to select each one of those imaging modalities. If you cannot get to the diagnosis, that is the practical way to try to come to the correct diagnosis. Again, meaning in case if we cannot get any diagnosis, what I'm usually doing is come back and do the same procedure within 3 months, but not in 1 or 2 months, because we need to have certain term to see if there will be any difference in between. Dạ vâng, em xin phép được dịch câu trả lời của giáo sư Susumu là đối với những cái tổn thương mà kích thước nhỏ hơn 1 cm thì cái tỷ lệ mà phát hiện trên MRI và CT là rất khó, và cái tỷ lệ cái độ đặc hiệu và độ nhạy của những cái tổn thương này trong cái báo cáo của thầy thì cái tỷ lệ thì nó dưới 70%. Do vậy là đối với những cái tổn thương mà tiến triển ung thư tụy tiến triển mà có kích thước nhỏ thì thầy sẽ là follow bệnh nhân trong khoảng 3 tháng và lặp lại những cái thủ thuật can thiệp, ví dụ như US lấy mảnh mô để làm giải phẫu bệnh, hoặc là làm lại những cái làm chụp lại MRI hoặc CT để đánh giá. Oh, and just please make me add a few more things. This is a technical point of view, but in case if I find a small lesion, and if I cannot come to the diagnosis with 22 gauge EUS needle, then what I'm going to do is to pick up 25 and try to get another specimen within a couple of weeks. Dạ vâng, thì thầy có một cái comment nữa là đối với những cái tổn thương mà rất là nhỏ trong chẩn đoán thì nếu mà chúng ta sử dụng cái kim mà 24 gauge mà không làm ra được chẩn đoán thì chúng ta có thể dùng kim đến 25 gauge để làm chẩn đoán ạ. Tôi xin có câu hỏi thứ hai là vấn đề là mình sẽ chọc tế bào cho đến khi nào? Tại tôi có một ca kích thước khối u tụy đến 2 cm, hơn 2 cm một chút. Chọc tế bào thì kết quả tế bào là không tìm thấy tế bào ác tính. Chuyển sang ngoại thì cuối cùng mổ ra là cái khối u tụy ác tính. Và bác sĩ ngoại thì rất là không hài lòng vì chuyện là mình lại phải đi chọc tế bào trước đó. Đáng ra thì sẽ phải gửi ngoại luôn. Vậy thì câu hỏi đó là mình nên chọc tế bào với những cái khối u như thế nào
For the second question for Professor Susumu, what about the indication when we do a fine needle biopsy for the pancreatic cancer? And Professor Hong have a case study, a patient was diagnosed with pancreatic tumor, and the biopsies we see no tumor cell, and the patient was transferred to the surgery center, and the final diagnosis is a cancer. And how long we follow the patient for the first time we do biopsy and no tumor cell, and what we gonna do for the next? Thank you. It's a very, very important question. In my facility, what I'm usually do is, in case if I suspect that there is a PDAC and still I cannot get diagnosis with USTA, then I'm going to discuss with the patient. And if other modalities such as CT scan or MRI suggests PDAC very strongly, then I'm going to repeat the USTA with different needles within a couple of weeks. And on the other hand, right now, what I'm doing is usually try to get the tissue diagnosis as much as I can, because there is a neoadjuvant chemotherapy right now, so we need to do a chemotherapy even before the surgery. In the setting, we need the definite pathological diagnosis to decide what kind of chemotherapy would be feasible. Thank you. Dạ vâng, là câu trả lời của giáo sư là đối với những cái tổn thương ung thư biểu mô tuyến ống tụy điển hình, thì khi mà thầy sử dụng cái phương pháp là USTA để làm ra chẩn đoán, thì đối với cái tổn thương lần đầu mà chưa làm ra chẩn đoán thì thầy sẽ trao đổi với bệnh nhân và trao đổi với bác sĩ lâm sàng và bác sĩ về chẩn đoán hình ảnh. Nếu mà có những hình ảnh tổn thương điển hình trên MRI hoặc là CT thì thầy sẽ lặp lại cái thủ thuật sinh thiết này đến khi nào mà có thể làm ra được cái chẩn đoán chính xác để phục vụ cho cái việc sử dụng cái việc điều trị tiếp theo, sử dụng hóa xạ trị hoặc là phẫu thuật đối với bệnh nhân. Bác sĩ Tùng. Tôi có một số ý kiến nhỏ này. Khi nãy cô Hồng hỏi là dùng siêu âm cản âm để phát hiện khối u, thì tôi phải đính chính thêm, siêu âm cản âm không có giá trị gì trong việc phát hiện khối u, mà siêu âm cản âm chỉ dùng nó để phân biệt đó là khối u hay là đó là cái cục nhầy nằm ở trong ống tụy. Tức là đầu tiên là phải phát hiện bằng siêu âm. Cái thứ hai mà nói là chúng ta nói về vấn đề u tụy nhỏ thì mới thấy rằng là đối với u tụy nhỏ thì CT hay MRI chỉ có giá trị 60 đến 70% độ nhạy thôi, chứ còn EUS mới có độ nhạy đến 90 đến 95%. Như vậy phải nói rằng EUS vẫn là modality mà nhạy nhất để phát hiện nó, tức là với độ nhạy trên 90%. Với khối u nhỏ, tức là mình quy ước là dưới 2 cm, thì CT và MRI chỉ có độ nhạy khoảng 6-70%. Và trong trường hợp ống tụy giãn và có cái khối đấy, mình không thể phân biệt được đấy là u hay là đấy là cái cục nhảy, thì lúc đấy mình mới làm EUS. And I have several comments, because the modality of treatment of PDAC in Vietnam and Japan is I think different. In Japan now, the modality, then nearly 100% will go for the neoadjuvant therapy. Rarely they go for upfront surgery, right? And then for neoadjuvant therapy, so the tissue acquisition to prove pathologically the cancer is absolutely necessary. But in Vietnam, maybe the surgeon, maybe they take for some patient for upfront surgery. They don't need the neoadjuvant therapy. So maybe in 20% or 15% of the patient, if the imaging modality prove the very typical tumor, then they can go for upfront surgery without
the pathological confirmation of PDAC. That is the situation. So how do you add some comment on my thinking? Oh, thank you very much for your comment. Actually, I agree with you because, practically even in our country, still there's a kind of case that really, really worries us. And a couple of months ago, there's one case, the guy within his 70s came to us with a pancreatic head mass, which is more than 4 cm. And we strongly, in the beginning, and also with the patient is suffering from obstructive jaundice. And we strongly suspected that could be PDAC. But, we tried several times with a different EUS guy to get a tissue diagnosis, came back as not positive for PDAC. Finally, because, other imaging modality results and with a clinical picture with obstructive jaundice, he underwent PD, Whipple. And histologically, that came back as serous cystadenoma, and there's no cancer cells. And of course, that may happen, and totally I agree with you that sometimes we are confused with, modalities of imaging and also with the clinical picture. However, I agree with you that given that really, really bad clinical picture of PDAC, we do have kind of policy that we may need to go, to chop the head of the pancreas, even though we don't have any histological diagnosis. I agree with you in a way. And I just want to hear the comments from Komuta Sensei, because we worked get together in that case. So that in terms of the diagnosis, sometimes there are two possibilities. We don't see tumor cells, but necrotic background strongly suggests the presence of malignancy, even though we don't see malignant lesion. In that case, we talk to clinicians saying that we don't see any cancer cells, but this background indicate the tumor. So please correlate with clinical radiological aspect to decide the treatment. But for us, we are very cautious about false positive diagnosis, especially if lesion is located in the pancreatic head, because the consequence of duodenopancreatectomy for benign lesion, especially inflammatory issued tumor in the context of autoimmune pancreatitis, that may happen, but that's a bit we try to avoid. But we also know that the PDAC is a highly aggressive tumor, and if we miss the timing of the treatment, it's problematic. So myself, I always talk to Professor Shinoura, radiologist, when we have some issues for the diagnosis to reach the best possible treatment. Do you have same kind of Em experience, dịch right? qua một tí cho mọi người, các quý đồng nghiệp nghe cái câu chuyện. Em dịch đi. Dạ vâng, em xin dịch cái vấn đề của giáo sư Shinoura là ở Nhật Bản thì giáo sư Shinoura và giáo sư Komuta thì cũng có một ca lâm sàng là bệnh nhân vào viện để vàng da, cũng có hình ảnh tổn thương tụy trên cắt lớp trên chẩn đoán hình ảnh. Thì sinh thiết lần đầu thì tổn thương đấy thì không có tế bào ác tính, thì bệnh nhân chuyển đi mổ, thì sau đấy thì mổ ra thì tổn thương cũng không có tế bào ác tính, mà tổn thương là một dạng u tuyến, thì nó không phải là ung thư. Thì giáo sư giáo sư Shinoura cũng trả lời được, và giáo sư cũng gặp rất nhiều vấn đề trong cái việc chẩn đoán của ung thư tụy. Và giáo sư Shinoura và giáo sư Komuta thì cũng cùng làm việc với nhau trên cái bệnh nhân này. Thì giáo sư Komuta cũng có thêm một vài cái vấn đề của bệnh nhân này, đó là trên những bệnh nhân mà kể cả chúng ta nhìn thấy hình ảnh của ung thư tụy trên hình ảnh của điển hình của ung thư tụy trên chẩn đoán hình ảnh. Tuy nhiên là nếu mà sinh thiết thì không ra, thì các giáo sư cũng phải kết hợp cũng phải bàn bạc lại với các bác sĩ lâm sàng để xem là nên có điều cho bệnh nhân được chuyển đi mổ hay không. Và tất cả là đối với trên bệnh nhân này thì nó có tổn thương hoại tử ở trên phim chẩn đoán hình ảnh, nên là có nên nghi ngờ là ung thư. Tuy nhiên là
Mặc dù là sau đấy thì chẩn đoán sau mổ nó không phải ung thư, nhưng mà đối với những bệnh nhân mà có tổn thương tụy, đặc biệt là vùng đầu tụy, thì chúng ta cũng phải nên cân nhắc để xem là có nên phẫu thuật để cho triệt để cho bệnh nhân hay không. Thì cái này cũng là một vấn đề rất lớn ở Nhật, ở bệnh viện của các giáo sư, và cũng cần kết hợp với cả chẩn đoán hình ảnh và các bác sĩ lâm sàng, bác sĩ giải phẫu bệnh để cùng làm việc với nhau để chẩn đoán tốt nhất cho bệnh nhân ạ. Mời bác sĩ Khiêm. Vâng. Professor Sinura, I have a question for you. I have a case in contract to you. The patient very young with 38 years old. He came to three luxury hospital in North Vietnam. And he's passed Việt Đức Hospital and 103 Hospital in department of Dr. Tung. And he has done all the method of diagnosis with the CT, MRI, AUS, and biopsy. And there are no cancer. He admit with the Jordins. And in antecedent history, he has the chronic pancreatitis. And when he came to our center, we decided to operate. And in the operation, the present cancer of pancreatic has with metastasis, many lymph nodes. So could you share some experience in the diagnosis of pancreatic cancer in context of chronic pancreatitis? Thank you. Thank you, Professor. This is very, very interesting and important comments that I actually experienced a couple of cases. The patient suffering from long-term chronic pancreatitis. And as you know, in order to follow up for those type of patients, usually the imaging study is really, really bad because, you know, tons of calcification and also long-term chronic inflammation with fibrosis. In that setting, what I'm doing right now, because in that setting, EUS is not helpful at all, because if we put the endoscopy, ultrasound, all we can see is just, you know, hyperattenuation all over. So in this setting, I am trying to concentrate on the portal vein. If the portal vein is getting more and more hypertensive, meaning portal hypertension proceeds within relatively short term, then I suspect that it's not only, of course, you know, the patient needs to be sober, but if the progression of portal hypertension within a couple of months is kind of vivid, then I'm going to discuss with surgeon that possibility of PDAC would be high. Oh, but this is kind of only my private, you know, impression that the patient suffering from chronic pancreatitis and I suspect PDAC. Then again, I'm going to focusing on portal hypertension in the short time. Thank you. Thank you very much. Em có một câu hỏi cho giáo sư, đấy là có cái trường hợp là ngược lại với giáo sư, là cái bệnh nhân mà viêm tụy mãn mà để chẩn đoán cái ung thư tụy là rất khó, tại vì là cái tổn thương tụy thì nó cũng gần giống như là cái nhu mô tụy, nó chẳng khác gì khối u cả, nó cũng giảm âm như thế. Thì có một cái trường hợp mà cũng hơi đau xót một chút là bệnh nhân cũng đi qua rất là nhiều cái bệnh viện lớn đấy, và cũng làm hết tất cả mọi thứ rồi đấy, nhưng mà không ra cái tổn thương gì cả, và có lẽ là bệnh nhân cũng qua chỗ cả anh Tùng là 108 rồi. Thế khi sang đến Bạch Mai thì bọn em cũng làm đầy đủ các phương tiện như thế và không có cái nào khẳng định là có cái ung thư cả đấy, thì nhưng mà vẫn phải quyết định mổ cho bệnh nhân. Quyết định đấy là có lẽ là cũng là quyết định hơi liều, vì nếu mổ ra không có ung thư thì hỏng, vì là phẫu thuật rất là nặng. Vì đối với viêm tụy mãn thì cái phẫu thuật nó rất là khó khăn, vì là ngoài cái chuyện u tụy ra, ngoài cái chuyện cắt khối tá tụy ra thì bệnh cảnh nó rất là dính và mổ rất là khó khăn. Thế khi mổ ra thì nó đúng là một cái ung thư và nó di căn hạch, đấy là một cái rất là khó trong cái việc mà chẩn đoán. Thì giáo sư cũng nói là đấy là cái vấn đề thách thức, rất là thách thức, khó khăn cho bất kỳ ai cả.
Vì là ngay cả siêu âm nó cũng chả có hình ảnh, nó cũng là tăng âm thôi. Nó giống hệt như là cái tổn thương của u tụy. Đấy. Thì giáo sư có một cái kinh nghiệm tiếp cận qua cái tĩnh mạch treo chằng trên, thì nó là cái mà nó gần khối u hơn. Đấy, và Trang có thể dịch, anh không hiểu rõ lắm cái phần sau thầy nói, thì Trang có thể dịch thêm cho anh được không? Dạ vâng ạ, kinh nghiệm của giáo sư về cái tổn thương ung thư tụy trên nền viêm tụy mãn tính thì cái siêu âm nội soi thì giáo sư bảo là gần như không có tác dụng gì trong chẩn đoán cái ung thư tụy trên nền viêm tụy mãn tính, vì cái tổn thương tụy đều là tổn thương tụy teo nhỏ và tụy nó giảm âm thì ạ. Thì kinh nghiệm của giáo sư là mình sẽ có thể chú ý đến áp lực của tĩnh mạch cửa. Nếu mà áp lực tĩnh mạch cửa nó tăng trong một thời gian ngắn thì có thể hướng đến gợi ý trong tình trạng là có ung thư tụy trên nền viêm tụy mãn tính ạ. Thì lúc đấy là cũng nên cho bệnh nhân là xem xét đi mổ ạ. Thực ra không phải là siêu âm nội soi không hề có tác dụng gì dịch thế. Tôi cho là không đúng, hoặc là quan điểm cũng là thế. Cái khó khăn nhất để phát hiện ra ung thư tụy ở trong viêm tụy mãn tính không phải là khối giảm âm, mà vấn đề là nó canxi hóa. Và khi canxi hóa thì mình thấy tất cả đằng sau cái khối canxi đấy đều là một màu đen, và mình không thấy cái khối u ở đâu cả, chứ không phải là vấn đề của. Ở đây anh Nam hoàn toàn đồng ý với tôi. Nếu anh đã từng làm thì anh sẽ thấy nếu mà u tụy thì viêm tụy mạn mà canxi hóa thì ngay đằng sau cái khối canxi là mình sẽ không nhìn thấy gì, bởi vì nó là một bóng cản. Đấy là khó khăn, chứ không phải là then I have in my practice, I puncture around 200 cases per year, but recently I'm seeing an increasing number of the so-called the infiltrative type of pancreatic cancer. I just guess so, because on the CAT scan I didn't see the tumor, but I see the infiltrative, some hypoattenuation along the vessel, especially the CA, the celiac artery and the SMA. But you don't see the pancreatic mass very clearly, but you see the hypoattenuation along the vessel. And in that case, I usually puncture along the vessel. And finally, I got the cancer cell, but I'm not sure. I think that maybe it is the kind of pancreatic cancer without forming a mass. How do you think about that case? I'm seeing increasing number. Maybe in this I see up to 5 cases. I prove it pathologically that it's cancer, but the origin and the nature of the tumor is quite challenging. What do you think about that case? I have the same kind of experience. Before that, I want to ask you the question that is the patient suffering from chronic pancreatitis or IPMN or any family history of pancreatic cancer or anything like that? Everything is non-contributory. Everything is negative. It's just abdomen pain and weight loss, very typical on the B symptom, and then puncture and cancer cell. But the pathology, just I'm not sure what about the origin. They just send the like adenocarcinoma. Mm-hmm. I'm gonna pass it over to Komuta Sensei anyway, but before that, I think that could be kind of reflection of the findings of fibrosis. So, I've got several cases too. And very interesting case back in the United States, I had the same hypoattenuation in the head of the pancreas. And in that case, the patient totally denied any alcoholic intake or any inflammation or abdominal pain. But I asked the patient to, in that setting, the negative for IgG4, but still I asked the patient to take the steroids for about 2 weeks. And then after that, hypoattenuation gone. But in that setting, I saw a kind of black dot instead of a hypoattenuation. I specified, really clear marking.
And I poked the lesion and got positive results for adenocarcinoma. So it could be, I mean, your hypotension could be, mixture of the fibrosis and cancer. So the problem is, in case if we got inflammation, it's really difficult to specify the exact component of the malignancy. So what do you think? I mean, if I ask the patient to take, a couple of weeks of steroids, then maybe or not, I can just clarify more to specify the spot of malignancy, but there's no evidence. And let me ask Komoto Sensei for that. So the indistinct tumor margin, the pancreatic cancer, usually seen in the context of chronic pancreatitis, because in my experience, I've never seen that type of tumor in the context of normal pancreas condition. So yes, but your case was in a normal pancreatic. Okay, no history, yeah. No alcoholic, I see. Then, yeah, that's quite interesting case, I trang think. dịch cho Vâng, bác sĩ Tùng ở bệnh viện 108 có câu hỏi là dạ vâng. Dạ vâng, bác sĩ Tùng thì một năm bác sĩ làm rất nhiều cũng như ca siêu âm nội soi để lấy mảnh sinh thiết cho bệnh nhân ung thư tụy. Tuy nhiên là có một số bệnh nhân thì không có tổn thương tụy, không trên siêu âm nội soi lẫn trên chẩn đoán hình ảnh. Nhưng mà có một hình ảnh bác sĩ Tùng có thể thấy là hình ảnh có tình trạng thâm nhiễm giảm âm nhẹ xung quanh các động mạch, xung quanh cái tĩnh mạch bạc treo tràng trên, hoặc là xung quanh cái tĩnh mạch bạc treo tràng trên. Và khi sinh thiết và những cái tổn thương đấy thì ra hình ảnh của ung thư. Thì bác sĩ Tùng có hỏi giáo sư là có cái cơ chế nào liên quan đến cái tình trạng ung thư tụy mà không có tổn thương ở tụy hay không, mà chỉ có tổn thương xung quanh các tĩnh mạch và động mạch mạch treo tràng trên hay không. Thì giáo sư có trả lời là ngoài những việc mà thường là những cái tổn thương này thì thường xuất hiện. Thật ra là giáo sư thì cũng không có nhiều kinh nghiệm về cái tổn thương như thế này, và có thể nó sẽ là sự kết hợp, nó sẽ mix giữa tổn thương sơ hóa và tổn thương của ung thư. Do đó là rất khó để có thể xem xét là mình sẽ sinh thiết ở vị trí nào. Thì có một bệnh nhân của giáo sư thì giáo sư cho bệnh nhân dùng corticoid trong vòng 2 tuần. Sau đấy thì cái tổn thương xung quanh các mạch máu thì biến mất. Tuy nhiên là trong tụy, ở xung quanh tụy thì lại xuất hiện những cái chấm màu đen, những cái black dot. Thì sau đấy thì giáo sư đã sinh thiết vào những chấm màu đen ở xung quanh tụy đấy thì đã ra hình ảnh của ung thư tụy. Thì do đó giáo sư cũng thấy là cũng đề nghị là có thể dùng thử corticoid trong vòng 2 tuần, sau đấy để theo dõi lại bệnh nhân xem có tổn thương gì tăng lên hay không. Và đối với giáo sư Komuta thì giáo sư cũng có comment là hiện tại thì giáo sư cũng chưa có gặp bệnh nhân nào mà trên nền tổn thương tụy lành tính mà không có viêm tụy mạn hoặc không có cái tổn thương nào khác mà lại gặp tế bào ung thư. Do đó thì cái câu hỏi của bác sĩ Tùng thì của giáo sư Komuta thì cũng khá là khó trả lời về cơ chế của cái tổn thương này ạ. Vâng, mời thầy Trạch. Tôi xin có 2 câu hỏi, nhưng mà cái tiêu đề hôm nay là các bệnh lý gan mật tụy. Nhưng mà trong cái chương trình thì có báo cáo đến vấn đề GERD, tức là trào ngược dạ dày. Thế thì tôi xin hỏi về cái trào ngược dạ dày có được không, hay là nó ngoại? Vâng, thầy hỏi được ạ. Chương trình hội nghị mà thầy. Sao? Thầy hỏi vấn đề gì cũng được á trong hội nghị. Dạ. Và về vấn đề trào ngược dạ dày thì tôi có một cái kinh nghiệm như thế này. Hàng xóm của tôi chứ không phải ai cả bị đau thượng vị và có cái hiện tượng ở hơi thì ở chua dịch này khác. Thế ông ấy đi khám ở một nơi thì người ta bảo là có soi dạ dày, thì người ta bảo không có gì cả, chỉ là trào ngược dạ dày thôi. Thế ông không tin, để sao mới lại sang tôi, và tôi cũng lại phải đưa đi soi dạ dày lại. Đưa đi soi dạ dày lại
thì thấy trong dạ dày rõ ràng là không có cái tổn thương gì nó rõ ràng, nhưng mà tôi vẫn nghi là có một cái tổn thương nào đấy nó chưa bộc lộ ra, nó chưa bộc lộ ra cho nên anh không nhìn thấy thôi. Thì tôi vẫn nghĩ là tôi cứ theo dõi đi, nhưng mà tôi nghĩ rằng là có vấn đề đấy. Thì ông ấy cuối cùng thì ông đi đến một cái bệnh viện lớn ở Hà Nội là Việt Đức, nơi mà trước đây đã soi cho ông. Thì ở đấy lại soi lại là ông một lần nữa và bảo rằng là đúng là chả thấy cái gì cả. Nhưng mà 7 tháng sau thì ông cũng vẫn tồn tại những cái triệu chứng đó thôi, là có phần nó nặng lên. Thì ông lại đến tôi, và lúc bây giờ tôi buộc lòng cũng vẫn phải soi lại. Và khi mà soi lại thì nhìn cái bề mặt của dạ dày cũng không có cái tổn thương gì rõ ràng, nhưng mà nhìn về cái bề mặt, về cái nhu động của nó thì thấy rõ ràng là có những cái chỗ nhu động không được tốt. Và tôi nghĩ rằng là chắc chắn có vấn đề gì. Thế thì rồi bệnh nhân cũng lại không tin và lại đi soi lại. Và đi soi lại thì lần này ở Việt Đức cũng thấy như thế. Không, nhìn trên bề mặt không thấy gì, nhưng mà đúng là có những cái chỗ nó nhu động nó không được bình thường. Và cũng bảo bệnh nhân thôi cứ để theo dõi thôi. Nhưng mà khi đấy ông sốt ruột quá thì ông lại gặp lại tôi, và tôi nói rằng là đi làm tất cả các cái xét nghiệm khác, kể cả MRI, kể cả US, thì cũng thấy là không phát hiện ra cái gì cả. Nhưng mà tôi khẳng định là chắc chắn có vấn đề, không thì đi mở thăm dò vậy, chứ nếu mà cứ để như thế này thì nguy hiểm quá. Và cuối cùng thì anh ta nghe và đi mở thăm dò. Đi mở thăm dò thì quả nhiên là phía sau dạ dày có một cái khối u to hơn cái nắm tay của tôi. Thì như vậy tức là cái chẩn đoán ở đây là sai. Thì tôi muốn hỏi các ông là bây giờ để hạn chế bớt cái sai đó thì làm thế nào? Chúng tôi đã làm cả MRI, cả US, nhưng không thấy gì. Thì đấy là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là ở cái báo cáo lúc nãy đó, cuối cùng đó, thì có nói đến cái GERD. Thì cái điều trị thì cũng đã nói rồi, nhưng mà có một cái tôi thấy là bây giờ hiện nay người ta dùng nhiều mà không thấy báo cáo viên nói, tức là cái Lansoprazole. Bây giờ người ta không dùng cái Lansoprazole nữa mà là dùng Lansoprazole. Thì người ta ca ngợi cái Lansoprazole đấy là tốt lắm. Nhưng mà riêng tôi xin nói thật là tôi thấy gần như không có tác dụng gì. Lúc đầu đó là cái Dexlansoprazole đấy là thật hay là giả hay là như thế nào thì tôi không biết. Và tìm cái Dexlansoprazole ở Việt Nam thì cũng không phải là khó, tuy là phải kiếm nhiều nhưng mà cũng không phải là khó, có thể mua được.
Nhưng mà riêng tôi thì các bạn khác thì không biết. Riêng tôi thì tôi thấy cho dùng chả có tác dụng gì cả. Thế thì mà cái này là cái mà chính nhà bên Nhật là phát triển nhiều nhất và ca ngợi nhiều nhất. Vậy thì chúng tôi cũng xin hỏi các ngài là cái dexlansoprazole có thực sự nó tác dụng như thế không? Tác dụng rất nhiều như các bạn người Nhật nói. Còn riêng tôi thì tôi thấy không có tác dụng. Thì đấy là tôi xin câu hỏi thứ hai này rồi. Phương có comment gì không? Báo cáo thầy xem. Dạ, kính thưa thầy ạ, em rất là cảm ơn hai câu hỏi của thầy trong cái báo cáo của em chiều hôm nay. Em cũng xin phép là có chia sẻ một số những cái hiểu biết của cá nhân em về về hai cái câu hỏi của thầy ạ. Câu hỏi thứ nhất là với một cái trường hợp mà triệu chứng dai dẳng kéo dài ạ, thì và sau cùng đó là phát hiện ra một cái khối u ở phần sau của dạ dày, thì cái đấy thì cái phần rõ ràng cái bài học mà kinh nghiệm của em rút ra trong trường hợp này thì mình không nên chủ quan, bởi vì đôi khi là những cái triệu chứng mà lặp đi lặp lại kéo dài mà nó không có ảnh hưởng lên toàn trạng của người bệnh thì thường chúng ta sẽ dễ là bỏ qua. Và trong trường hợp này thì thầy cũng đã cho chúng em thấy được rằng là với cả những cái triệu chứng đấy, khi mình không bỏ qua bất kỳ một triệu chứng bất thường nào của người bệnh và mình đặt ra câu hỏi đó thì rồi cuối cùng mình mới đi đến đích được ạ. Vâng, thế còn cái vấn đề thứ hai về cái taxi lăng ấy ạ. Vâng, thì cháu cũng em cũng hoàn toàn là em đồng ý với ý kiến của thầy ạ. Cái việc mà sử dụng cái taxi lăng ấy thì những cái nghiên cứu ở nước ngoài thì cho thấy cái hiệu quả đặc biệt trong cái trồng dạ dày thực quản điều trị nó khá là tốt ạ. Thế nhưng mà ở trên cá nhân của em sử dụng cái taxi lăng ấy thì bị một cái vấn đề lớn, đó là người bệnh bị chịu cái tác dụng phụ. Khi mà mình dùng với là liều 60 mg thì người bệnh thường là có cái xu hướng người ta buồn nôn và người ta choáng váng đầu óc. Và cái việc đấy thì ở cái nhóm bệnh nhân em được sử dụng thử ban đầu ấy thì nó khá là nhiều. Nó đến 3 bệnh nhân liên tiếp mình cho Dexilang sử dụng, người ta có cái triệu chứng đó. Và thế là sau đó là em cũng không có dùng cái Dexilang nó nữa. Cũng không có dùng cái gọi là dexlansoprazole nó nữa. Và thực ra là từ đó đến nay thì sau khi mà dịch Covid ấy, thì có vẻ như là cái dexlansoprazole nó vẫn chưa trở lại cái thị trường của mình một cách nó rầm rộ. Cho nên là mua cũng không phải là dễ. Và thực ra là em kinh nghiệm ở trên số ít ỏi bệnh nhân mà em sử dụng cái dexlansoprazole đấy thì có vẻ như là tác dụng phụ nhiều ở trên người Việt mình, và người ta khó chấp nhận hơn là với cả những cái loại PPI khác, nó giống như là rabeprazole dùng lại rất là ổn ạ. Vâng. Báo cáo thầy em hết ạ. Dạ, Vâng, vâng. em có hỏi các bác ấy thì thực ra thì bên Nhật thì hiện nay thì các cái thuốc mà ức chế bơm ấy bây giờ họ dùng cũng nhiều cái PCAP, là cái thuốc nó rất là mới, mình chưa có ở Việt Nam. Vâng, thì em cũng xin chia sẻ, cũng đã quá thời gian rồi. Xin hỏi một câu cuối cùng với giáo sư Komuta. Vâng. Là đối với những cái mảnh sinh thiết ở tụy thì thực sự là mình lấy vào đúng là tế bào của khối u rồi. Tuy nhiên là việc mà tìm thấy những cái tế bào ung thư nhiều khi nó cũng không thấy thật sự rõ. Vậy thì những cái mà mảnh đấy chắc chắn là ở trong khối u rồi. Vậy thì những cái hóa mô miễn dịch có nên áp dụng vào những cái trường hợp thế hay không ạ? Professor Komuta, Professor Hong has a question for you. If the biopsy we did the biopsy of the tumor of pancreatic, but we find no tumor cancer, no tumor cell. So do you suggest some immunohistology chemical marker to detect the cancer cells? If there is no sign of malignancy on the tissue, there is no way to do immunohistochemistry. Immunohistochemistry is the tool to distinguish benign or malignant sometimes. But basically, pancreatic cancer, we make diagnosis just based on the H&E, and we need to see the lesion in the slide.
Vâng, giáo sư Komuta có trả lời câu hỏi của giáo sư Hồng là nếu mà không thấy cái biểu hiện ác tính trên mảnh sinh thiết thì sẽ không có khuyến nghị là dùng là nhuộm hormone miễn dịch ạ. Thì chúng ta cần xem xét lại cái khối u và xem xét xem có làm can thiệp lần thứ hai không ạ? Vâng ạ. Trong buổi chiều hôm nay thì chúng ta có những cái thảo luận rất là sôi nổi, đặc biệt về u tụy. Thì tôi cũng thực sự là thấy là vấn đề như thế này, bởi vì là trong trung tâm tiêu hóa ấy, thực sự ấy, tình trạng là rất nhiều bệnh nhân chẩn đoán là u tụy, và đặc biệt là nhiều bệnh nhân trẻ, hiện nay cũng phải có 2 bệnh nhân mổ cắt khối tá tụy. Như vậy là chúng ta mà nhìn vào thực sự là những cái chẩn đoán nhầm là rất lớn. Và cái vấn đề là cũng như Nhật cũng cũng vậy, là những cái chẩn đoán mà sớm mà dưới 1 cm là rất là khó. Và chúng ta do chúng ta chưa chuẩn hóa về cái vấn đề giữa các cái bệnh viện với nhau, thành ra là cái vấn đề là rất là nhiều bệnh nhân là có cái tình trạng là mổ có lẽ không phải u tụy nhưng mà vẫn là chẩn đoán như vậy, hoặc là những bệnh khác. Thế như vậy là một cái nhân có bác sĩ Hiệp mà tiến sĩ Hiệp thì tôi hỏi một câu thôi ạ. Sau đó thì cũng quá thời gian rồi. Về vấn đề mà các cái dấu ấn ấy, thì đối với tụy thì tiến sĩ Hiệp có chia sẻ gì, có những cái gì vấn đề gì mới mà xu hướng trên thế giới họ tìm ra được những cái marker nào mà có thể mình định hướng được không? Cảm ơn Phó Giáo sư Nguyễn Tất Phong về câu hỏi. Thì thực ra thì về kinh nghiệm thì giờ thì không có, với như tại trung tâm tôi thì chẳng hạn các cái dấu ấn thực ra là không mới. Ví dụ như các cái dấu ấn về để chẩn đoán phát hiện sớm ung thư tụy thì gần đây các cái nghiên cứu về trong các trung tâm thì về chẩn đoán các cái dấu ấn, đặc biệt là MUC5 AC, thực ra cái dấu ấn không mới nhưng mà phát hiện là có ý nghĩa rất là cao trong việc phát hiện chẩn đoán sớm các cái ung thư tụy, có thể phân biệt với các cái đấy. Thì hiện tại đang có một cái nghiên cứu tiếp theo là để và cái xác nhận lại là các cái kết quả đấy, gọi là validate lại trong cái quần thể lớn hơn. Thì cái dấu ấn MUC5 IC thì như bình thường giáo sư Công mô tả cũng biết là tăng thấy bình thường các ống tụy bình thường là không bộc lộ. Tuy nhiên nếu mà trong cái tổn thương mà các cái tổn thương tiền ung thư hoặc là có ung thư tụy thì nó thường là tăng bộc lộ đấy, thì nó phải tương quan đến cái dấu ấn ở trong máu. Tuy nhiên cái phương pháp bình thường để mà phát hiện cái MUC5 IC là thường là không phát hiện cái độ nhạy không đủ cao, thì bây giờ có cái phương pháp người ta sẽ dùng cái exosome, người ta tách chiết cái exosome từ trong máu, trong đấy người ta phát hiện thành phần MUC5 IC từ exosome, thì cái độ nhạy và độ đặc hiệu rất là cao, hơn 93 94% gì đấy, thì có thể là một cái dấu ấn tiềm năng. Ngoài ra thì các cái có thể giáo sư Komputa cho câu hỏi thêm về các cái giờ tiềm năng theo kinh nghiệm của cô ở Nhật hoặc ở châu Âu. Cảm ơn. Anh nhân tiện đây thì muốn hỏi bác sĩ Hiệp một câu được không? Về phần bác sĩ Hiệp trình bày nó thật là rất là hay, rất là ấn tượng, nhưng mà cũng không hiểu được nhiều lắm. Tại vì nó quá sâu về sinh học phân tử. Thế thì về mặt lâm sàng là một cái phẫu thuật viên mà cũng rất là yêu thích về phẫu thuật tụy, thì anh hiện tại thì đang cũng cố gắng ở trung tâm giải phẫu bệnh và kết hợp với trung tâm giải phẫu bệnh Bạch Mai ấy, để xây dựng một cái quy trình để phẫu tích rồi chuẩn hóa cái quy trình để làm cái bệnh phẩm tụy ấy. Giống như trực tràng ấy, mình nhìn một cái là xem là biết cái trực tràng này anh mổ có chuẩn hay không. Thế thì tụy thì bên Vâng. trung tâm chỗ Hiệp thì có cái như thế không? Tức là nhiều khi cắt khối tá tụy ý là tất cả mọi thành phần đều trụi hết cả, có nghĩa là bệnh phẩm Vâng. không được đấy. Trong khi đó nó đòi hỏi phải có mạc treo, có hạch, rồi có mạc treo tụy, rồi có các nhóm hạch xung quanh đấy, thì mình nhìn cái là biết phẫu thuật viên này mổ nạo vét hạch đủ tiêu chuẩn hay chưa đấy. Thì bên Hiệp có cái protocol đấy không? Vâng, thực ra cũng phải nói là vì như em hiện tại thì em chỉ làm việc chủ yếu là trên các cái mẫu bệnh phẩm là đúc khối nến, thì ví dụ như hàng ngày em có thể làm rất nhiều khối nến, nhưng hiện tại thì em không còn tham gia pha trực tiếp nữa. Tuy nhiên em biết cái quy trình của bệnh viện đó nữa là bệnh viện phụ nữ và trẻ em Brigham Women Hospital. Cách đây còn có cách khoảng vài phút đi bộ thì người ta cũng làm rất là nhiều. Hiện tại người ta có quy trình rất là thống nhất và theo các hướng dẫn guideline của CAP. Thì ngoài ra như em biết thì ví dụ ở bên Nhật người ta có cái quy trình thì có thể nhờ chung hỏi thêm Kombuta nữa, thì em có thể hỏi thêm bên này. Thì mình cũng cố gắng kết hợp các cái nhiều bên, thường là
quy trình họ quy trình ra thông thường để soạn thảo là cần kết hợp giữa các bác sĩ lâm sàng chẩn đoán hình ảnh và nữa thì nó đưa ra quy trình thống nhất thì cái đấy nó sẽ cách hơn, thế là tốt hơn và áp dụng rộng rãi. Thì mình có thể học tập kinh nghiệm xây dựng các cái quy trình đấy từ Nhật hoặc là từ các nước khác nữa. Mà em cũng rất là muốn hy vọng là các cái bác sĩ có các anh em về phần giải phẫu bệnh chẩn đoán hình ảnh và các cái lâm sàng nữa khác thì mình ngồi lại để soạn các cái guideline không những cho về tụy mà có thể tất cả các cái ung thư khác nữa. Tức là một cũng mong muốn cá nhân của em. Cảm ơn. Và cảm ơn vâng. Chắc là cũng quá thời gian và cũng chắc là còn nhiều câu hỏi với các báo cáo viên. Tuy nhiên là thời gian cũng quá 15 phút rồi. Kính thưa các quý thầy cô, các quý đồng nghiệp, thì hôm nay trong cái buổi hội nghị ngày hôm nay về cái chủ đề chẩn đoán các bệnh lý gan mật tụy qua 9 cái bài báo cáo thì chúng ta cũng thu được rất là nhiều các kiến thức, đặc biệt là các cái vấn đề về mô bệnh học các cái khối u gan, từ chẩn đoán những cái khối u tụy, ung thư sớm, đặc biệt là trong cái vấn đề sàng lọc ở những cái đối tượng mà cái bài báo cáo của giáo sư Shinura cũng cho chúng ta thấy được những cái ca lâm sàng. Bên cạnh đó, các cái bài báo cáo đến từ trung tâm tiêu hóa cũng như là từ bác sĩ Hiệp cũng cho chúng ta những cái thông tin rất là bổ ích. Một lần nữa thì thay mặt cho chủ tọa đoàn, cho ban tổ chức, rất là cảm ơn sự tham gia hội nghị ngày hôm nay của các quý đồng nghiệp. Chúc các quý thầy cô, các quý đồng nghiệp một buổi chiều thứ bảy thật nhiều hạnh phúc và an lành, và hy vọng là được đón tiếp các quý thầy cô, quý đồng nghiệp